Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận ở cùng một khung hình. Họ lịch sự giữ khoảng cách và giành lấy sự chú ý trước tiên. Cặp đôi do Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận tạo thành trong Under the Cloud ngọt ngào đến mức khiến nhiều khán giả bị thu hút. Hai người vừa hoàn thành xong CP thời lượng có hạn của bộ phim, cũng cùng nhau tham gia một chương trình tạp kỹ để làm tình. Tuy nhiên, dù được cho là đang ân ái nhưng khoảng cách giữa hai người trong phim lại có chút chênh lệch so với CP bình thường. Trong phần kết của phiên bản không phải thành viên được cập nhật vào ngày 29 tháng 2, cả hai đã kết thúc cuộc chia ly trong tù và bắt đầu cuộc sống hạnh phúc. So với sự ngọt ngào thuần khiết trong cốt truyện, hai người trong phim lại bình tĩnh đến mức gần như làm vỡ bong bóng hồng ban đầu. Theo vị trí đứng chung của ekip khi quảng bá chương trình thì cùng một ekip sẽ đứng cùng nhau, nhưng xét khoảng cách giữa Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân lúc đầu thì có vẻ hơi xa. Vốn là một sự kết hợp nhưng có Thái Tử Khôn ở giữa. Phần giới thiệu tiếp theo của đoàn làm phim phải dựa vào những câu đố hậu kỳ để ghép các cảnh quay lại với nhau. Trong những chương trình tiếp theo, ngoại trừ biểu diễn, khoảng cách giữa hai người có thể nói là đủ cho nửa người ngồi xuống. Trận đấu tiếp tục, khoảng cách giữa hai người ngày càng xa hơn. Sau khi Tống Thiến đứng dậy, thoạt nhìn, cô tưởng Đàm So Nghia và Tống Uy Long mặc quần áo cùng màu đều là người cùng một đoàn. Hai người trong ảnh cận cảnh tuy ít nói chuyện với nhau nhưng dường như họ đang nói chuyện nhiều hơn với những vị khách ngồi đối diện. Sau khi kết thúc cặp đôi độc quyền trong vở kịch, tôi muốn nhìn cặp đôi làm tình ngoài vở kịch nhưng không ngờ tôi lại nhìn thấy một khoảng cách lịch sự. Và ngay cả khi đang chơi game với các cô gái, bầu không khí giữa Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân hoàn toàn khác với sự ngọt ngào giữa Song Chiên và Song Uy Long bên cạnh. Song Uy Long dậy trượt pa tanh và nói câu yêu thương, ai buông trước sẽ thua, khiến cảnh quay trở nên ngọt ngào quá mức, nhưng nếu là Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân thì sẽ buồn cười hơn rất nhiều. Mặc dù người ta nói rằng việc Nhậm Gia Luân không thể trượt pa tanh là một lỗi trong mối liên kết này, nhưng khi đối mặt với nhiệm vụ an ủi Đàm Tùng Vận bị ngã, Nhậm Gia Luân đã khéo léo nhờ Song Uy Long giúp đỡ, nói rằng hai người có nhiều khả năng đến được với nhau hơn. Biểu hiện của việc xem một vở kịch, ngay cả khi anh ấy chơi trực tiếp sau đó, quy trình CP ban đầu sẽ bị phá vỡ chỉ bằng cách nói, này, bạn là vậy. Tuy nhiên, ngoài việc không thể trượt pa tanh, ở một cấp độ khác, anh ấy còn tránh được nỗi xấu hổ khi nói lời yêu thương với Đàm Tùng Vận ngay tại chỗ. Tuy nhiên, do giữ khoảng cách lịch sự nên CP Candy đã bị dừng cuộc chơi. Nhưng nói như vậy, dù là giữ khoảng cách nhất định với CP hay những cô gái khác trong vở kịch, đối với Nhậm Gia Luân, một người đàn ông đã có gia đình, đều có thể coi đó là một kiểu tu dưỡng bản thân. Tuy nhiên, khoảng cách lịch sự của Nhậm Gia Luân với các cô gái không chỉ được thể hiện trong phim mà ngay cả ngoài sân đấu, Nhậm Gia Luân cũng chú ý đến điều này. Hai người đóng vai trái ngược nhau trong vở kịch sẽ có tiếp xúc thân thể ở một mức độ nào đó, nhưng việc giữ khoảng cách của Nhậm Gia Luân khiến mọi người thở dài, tu luyện của người đàn ông đã có gia đình này không bình thường. Trong một cảnh mưa cần cầm ô, Nhậm Gia Luân đã cố ý đưa phần lớn chiếc ô cho Đàm Tùng Vận vì kích thước của chiếc ô có hạn. Tuy nhiên, nếu nhìn kỹ, bạn cũng sẽ phát hiện ra rằng cánh tay của Nhậm Gia Luân được cố tình đặt ra phía sau để tránh vô tình chạm vào Đàm Tùng Vận. Trong cảnh cưỡi ngựa, Nhậm Gia Luân đã mắc lỗi khi lên ngựa và phải làm lại động tác đó. Dù chưa ngồi vững nhưng giữa tay Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận vẫn còn không khí. Anh ta lập tức nắm lấy tay mình, ra tay khi anh ta gọi cát. Đến cảnh thân mật, tay Nhậm Gia Luân cũng đặt lên vai Đàm Tùng Vân. Loại khoảng cách lịch sự này thực sự được phản ánh trong phim truyện bên cạnh cảnh quay hậu trường. Trong vở kịch, Nhậm Gia Luân không nắm tay miễn là có thể kéo tay áo lên. Trong nhiều cảnh, anh sẽ cố gắng hết sức sử dụng võ sĩ để giảm tiếp xúc trực tiếp giữa lòng bàn tay. Tuy nhiên, Nhậm Gia Luân không chỉ giữ khoảng cách lịch sự với Đàm Tùng Vận mà vị quý ông này còn vắng mặt trong những dịp khác.
Trong buổi diễn tập với Quan Hiểu Đồng tại một bữa tiệc, Nhậm Gia Luân chỉ nắm lấy quần áo của đối phương khi họ nắm tay nhau. Trở lại với Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân, mặc dù họ thường xuyên xuất hiện cùng nhau trong một số hoạt động quảng cáo nhưng họ lại chú ý đến quy mô của các cuộc phỏng vấn. Tuy nhiên, lần này lại xuất hiện một khoảng trống ở giữa những viên kẹo đã hứa. Khoảng cách lịch sự giữa họ cũng khiến nhóm kẹo CP này kết thúc bằng cái kết của cốt truyện. Nhưng điều tôi phải nói là Nhậm Gia Luân, với tư cách là một người đàn ông đã có gia đình, có trình độ tu luyện bản thân rất cao. Bất kể bạn đã có gia đình hay chưa, việc chủ động giữ khoảng cách với con gái cũng là một biểu hiện của bản lĩnh quân tử đối với con trai. 10 nữ thần mà Nhậm Gia Luân đã từng làm việc cùng. Tương tác ngọt ngào với Đàm Tùng Vận, cùng khung hình với Dilireba. Nhậm Gia Luân, người có sản lượng phim truyền hình rất cao, hầu như mỗi năm sẽ sản xuất ít nhất 2 tác phẩm. Vào năm 2024, anh ấy sẽ ra mắt bộ phim truyện tranh giả tưởng The Legend of Wukongji và anh ấy cũng đóng vai chính với Sinh Fei. Người hâm mộ có mong chờ nó không? Sau đây là tổng hợp đồng bộ về 10 nữ thần mà Nhậm Gia Luân đã từng hợp tác cùng. Bạn thích cặp CP nào nhất? Bạn thích Nhậm Gia Luân đóng trang phục cổ trang hay cặp đôi hiện đại? 1. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân Sinh Fei. Nhậm Gia Luân và Sinh Fei đóng chung trong The Legend of Wukongji, được chuyển thể từ truyện tranh Feng Senji của các họa sĩ hoạt hình Hồng Kông Chung Kin và Dang Chu-ui và siêu phim hoạt hình IP Wukongji do công nghệ Huyền Cơ sản xuất. Trong vở kịch Hình Phi là vợ sắp cưới của Nhậm Gia Luân. Trên thực tế, trước đây cả hai đã từng hợp tác trong bộ phim truyền hình về thú cưng ngọt ngào Miss Crow and Mr. Lizard, là câu chuyện tình yêu giữa một ông chủ có khuôn mặt lạnh lùng và một cô gái thực tập vui vẻ. Sự hợp tác này trong một bộ phim truyền hình cổ trang giả tưởng cũng vậy. Thú vị. 2. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân Song Ju-ơ. Nhậm Gia Luân và Song Ju-ơ cùng đóng vai chính trong bộ phim trinh thám cổ trang Vyudu. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Panacea của Ban Minh Ban Mây. Cốt truyện kể về thợ săn quái vật Yusuan Ie do Nhậm Gia Luân thủ vai và cô con gái giàu có Duan Ban do Song Ju-ơ thủ vai, trở thành bạn bè nhờ ân cứu mạng. Bansia có được khả năng nhìn thấy quái vật từ Xuân Ie. Họ không thể ở bên nhau như họ mong muốn vì con đường khác nhau giữa con người và quái vật. Bộ phim này thực sự chưa bắt đầu phát sóng cho đến hết thời gian. 3. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân Yang In. Nhậm Gia Luân và Yang In đóng cùng nhau trong Cuộc hẹn hoàng hôn, được chuyển thể từ Vì hoàng hôn khó tìm của Miyika. Trong vở kịch, họ sống cùng nhau và sau đó yêu nhau. Là một vở kịch trong một vở kịch, bối cảnh rất mới lạ, nhưng người biên tập cảm thấy hai người thiếu cảm giác về CP, và tôi vẫn thích Nhậm Gia Luân đóng phim cổ trang hơn. 4. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân Ly Chin. Nhậm Gia Luân và Ly Chin đóng chung trong Xin Vui Lòng, câu chuyện về một vị tướng ngàn tuổi và một nữ trưởng thôn độc đoán. Mặc dù cả hai không có CP cao nhưng kỹ năng diễn xuất của họ vẫn trên mức tiêu chuẩn, nhưng lại là một cái kết mờ. Cái kết khiến người hâm mộ có chút bối rối. 5. Địch Lệ Nhiệt Ba. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân. Nhậm Gia Luân và Địch Lệ Nhiệt Ba cùng đóng chung trong Lần Đầu Gặp Mặt Như Người Bạn Cũ Trở Về. Vở kịch được chuyển thể từ tiểu thuyết Câu chuyện về cá mập của Jiulu Feisiang. Có ý thức hợp tác mạnh mẽ, mặc dù có một số điểm đáng buồn ở giữa nhưng nó không ảnh hưởng gì đến vẻ đẹp cả. Thất bại lớn nhất chính là cái kết. Tôi thực sự không thể hiểu được. 6. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân Wai Dear. Nhậm Gia Luân và Bai Lu cùng đóng chung trong Châu Sân Du. Bộ phim được chuyển thể từ chương cổ của tiểu thuyết Mỹ Nhân Sương và Người Học Việc Tình Yêu, có thể nói là trần của bạo dâm trang phục. May mắn thay, sau đó hai người đã phát hành phần tiếp theo hiện đại One Life to Life, nhưng nếu so sánh, biên tập viên vẫn cảm thấy hai người hợp nhau hơn trong phim cổ trang.
7. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân Đàm Tùng Vận. Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận đóng chung trong Under the Blockade. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Blue Lion, kể về câu chuyện của Jin Eway độc ác và một nữ thám tử của Six Door. Hai người họ là đội phù hợp nhất theo đánh giá của biên tập viên. Từ lúc đầu mâu thuẫn, dần dần nảy sinh tình cảm với nhau sau khi quen nhau, và cuối cùng là hứa hẹn với nhau suốt đời chứ không chỉ vậy. Cốt truyện thú vị nhưng cái kết cũng hợp lý. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân 8. Dương Tử. Nhậm Gia Luân và Dương Tử cùng đóng vai chính trong Tianzi, The Legend of the White Snake. Vở kịch được chuyển thể từ câu chuyện thần thoại dân gian, truyền thuyết về con rắn trắng. CP cao bất kể anh ấy hợp tác với ai, cả hai đều ngọt ngào và buồn bã trong phim. Những người thích phim cổ trang thần thoại có thể theo dõi. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân 9. Trinh Tiên. Nhậm Gia Luân và Trinh Tiên cùng đóng chung trong Glory of the Tang Dynasty. Bộ phim này được coi là tác phẩm đầu tiên của Nhậm Gia Luân và cũng có thể nói là một trong những kiệt tác đầu tiên của anh ấy, và anh ấy rất xuất sắc. Ngoại hình đẹp trong phim nhưng cái kết nửa mở vẫn hơi khó thoát ra. Nữ thần hợp tác của Nhậm Gia Luân 10. Chen Seojun. Nhậm Gia Luân và Chen Seojun đóng chung trong Blue Flame Earthzone. Mặc dù biên tập viên cảm thấy tình yêu giữa hai người là chưa đủ và không thích nhân vật Nhậm Gia Luân trong bộ phim này, nhưng vẫn có nhiều tình tiết phản cảm trong phim. Bộ phim khiến người ta cảm thấy sảng khoái, chẳng hạn như cảnh phản đối cầu hôn của Trần Hiểu Quân thực sự là một điều bất ngờ.